Chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay lại với kênh Mẹ Bảo Hân. Hôm nay cả nhà hãy cùng với Mẹ Bảo Hân đến Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam trên đường Nguyễn Văn Huyên, Cầu Giấy, Hà Nội. Một số lưu ý khi bạn đến tham quan Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đó là bạn nên đi vào từ thứ ba cho đến chủ nhật hàng tuần. Thứ hai thì bảo tàng nghỉ. Giá vé để vào bảo tàng đối với người lớn là 40.000 đồng. Có một số giá vé ưu đãi, ví dụ như bạn có thẻ sinh viên thì bạn có thể mang thẻ sinh viên theo thì được giảm 50% giá vé. Trẻ em không mất tiền. Đối với những người bị tàn tật cũng được miễn giảm vé. Đây là phía bên ngoài của bảo tàng. Do là ở đây rất là ồn cho nên là mẹ Bảo Hân không thu âm trực tiếp được, mà mẹ Bảo Hân buộc phải đưa hình ảnh và thuyết minh. Bên trong bảo tàng khá là tối. Đây là xe chở đó của ông Phạm Ngọc Úy, xã Thủy Sĩ, huyện Tiên Lữ, Hưng Yên. Đã dùng chiếc xe đạp này thồ đó đi bán nhiều nơi ở vùng đồng bằng miền Bắc từ năm 1982 đến năm 1997. Trên xe xếp hơn 800 chiếc đó, lờ và những bộ phận chưa lắp ráp. Mọi người có thể nhìn thấy cái xe nó rất là cổ đúng không ạ? Có hai cái chắn. Qua hình ảnh thì mọi người sẽ nhìn thấy là nó không to lắm, nhưng khi mà đứng ở đây thì đấy, mọi người nhìn mẹ Bảo Hân quay này. Quay mà đứng với mãi nó cũng không hết được cả cái đó luôn. Đây là một cái mô hình mà rất là hay, rất là ấn tượng. Con người Việt Nam chúng ta rất là giỏi đúng không ạ? Do là bảo tàng hôm nay mẹ Bảo Hân đi rất là đông vào ngày Chủ nhật, cho nên là có những góc quay mà mẹ Bảo Hân quay nó rối, không thể đưa lên được. Đây là tầng 2 của bảo tàng cả nhà nhé. Tầng 2 thì có một số cái nhà mẫu mô hình của người dân tộc Thái. Nói chung là các dân tộc Việt Nam ở đây đều có. Đây là căn bếp của người Thái. Đây là lễ cấp sắc của người Dao Đỏ ở Yên Bái. Lễ cấp sắc tức là tất cả nam giới Dao đến tuổi trưởng thành đều phải trải qua lễ cấp sắc. Người thụ lễ được cấp tờ sắc như giấy thông hành để khi chết thì đem theo về quê cha đất tổ. Lễ cấp sắc còn nhằm trao cho người thụ lễ một chứng chỉ để hành nghề. Hành nghề thầy cúng, một trong những nghề danh giá nhất của xã hội Dao truyền thống. Muốn được cấp sắc phải được học chữ Hán và chữ Nôm Dao để đọc sách cúng, học cách thức tiến hành các lễ cúng và phải thực hiện một số điều cấm kỵ nhằm tránh bị ô uế. Có 3 bậc cấp sắc từ thấp lên cao, tương ứng với số đèn là số âm binh để người trở thành thầy cúng sai khiến mỗi khi hành lễ. Lễ cấp sắc kéo dài 3 ngày 3 đêm, gồm rất nhiều lễ thức thể hiện sự kết hợp giữa các yếu tố đạo giáo, Phật giáo và tín ngưỡng dân gian Dao. Trong đó quan trọng nhất là lễ trao đèn cùng với đạo sắc và âm binh cho người thụ lễ. Ở đây thì có mô phỏng cái mô hình mà thầy cúng đang giao cái giấy thông hành. Đây là khoảng sân phía trước cửa của bảo tàng khi chúng ta đứng từ trên tầng 2 của bảo tàng nhìn xuống. Có một cái khoảng sân rộng, đây cái cổng đây nhé cả nhà. Đó, cái cổng mà lúc trước mẹ Bảo Hân quay á. Đây phía bên trong các cái mô hình. Sau khi xem cái mô hình của người dân tộc Thái thì đến người dân tộc của phía Tây Nguyên, Ba Na. Đây là các cái gùi ép
của người vùng Tây Nguyên. Có một bức tranh rất ấn tượng. Bức tranh này nó nguyên cả một cái tường luôn, về chú voi của Tây Nguyên. Hình ảnh chú voi và người quản tượng rất là chân thực. Người ta phải ghép cái bức tranh này thành nhiều mảng thì mới được một cái bức tranh to lớn như thế này. Đây là khuôn viên bên ngoài của bảo tàng, ngoài vườn đó. Mẹ Bảo Hân thì rất thích cho Bảo Hân cuối tuần vào đây để có được cái khoảng không gian thiên nhiên tự nhiên. Nó giữa lòng thủ đô mà mọi người thấy là có một cái không gian rất là ấn tượng, giống như khi mà bạn lên Tây Bắc vậy á. Đây là một góc của không gian mô phỏng của Tây Bắc, các dân tộc của Tây Bắc. Đường rất là sạch đẹp. Đó. Phía xa xa kia đấy là cái máng nước và là cái chày giã bằng cối đá cổ ngày xưa. Nếu như bạn nào ở vùng Tây Bắc thì cũng sẽ nhìn thấy cái hình ảnh này từ rất là lâu rồi, đúng không ạ? Bây giờ thì không còn nữa rồi. Và người đang đi lên trên căn nhà của người dân tộc. Đó là bố Bảo Hân đấy ạ. Bố Bảo Hân rất thích vào căn nhà này và ngồi ở cái bàn uống nước bên ngoài. Ở một nơi phố phường nhộn nhịp, chỉ ngay cạnh đây thôi sẽ là những cái căn nhà cao tầng rất là to lớn, ồn ào. Nơi đây nó giống như một cái khoảng lặng bình yên đấy cả nhà. Bố mẹ Bảo Hân thì yêu cái sự bình yên, cho nên là nhiều khi cuối tuần thường vào đây đơn giản chỉ là ngồi ở đây, ngắm nhìn cái không gian này và để cho lòng mình thấy nhẹ nhàng hơn. Cái căn nhà mà bố Bảo Hân đang ngồi đấy là căn nhà của người dân tộc Dao. Tất cả những thiết kế ở đây thì đều mang phong cách rất là cổ. Đó, mọi người có thể nhìn thấy rõ. Bên trong cũng đầy đủ tivi, bàn uống nước, mô phỏng hoàn toàn cái căn nhà của người Dao. Cái bậc đi lên hoàn toàn bằng đá xếp. Trước cửa nhà có một cái cây tre rất là đẹp. Ở phía bên cạnh xa xa kia chính là cái vườn rau của người dân tộc Dao. Nhà người Dao do Cơ quan Liên Chính phủ Pháp ngữ và Bộ Ngoại giao Pháp trợ giúp năm 1999. Đây là nhà của người Hâm Mông. Cái sân rất là rộng và đẹp, có một cái cây bưởi. Mọi người nhìn thấy nó bình yên không ạ? Khoảng sân có một cái nhà củi phía bên ngoài. Đó, mọi người nhìn xa xa, chỉ sau một bức tường thôi là những căn nhà cao tầng ạ. Mẹ Bảo Hân rất thích cái cây bưởi này, rất là đẹp. Đứng vào đây bạn cảm giác giống như là khi bạn đang đứng ở giữa một ngôi nhà ở trên vùng cao vậy. Mái được làm bằng gỗ. Cây bưởi này mẹ Kem nghĩ nó là một cây bưởi chua, quả nó nhỏ, giống bưởi cổ ở vùng Tây Bắc thường có. Đây là cây cối giã gạo
Mô phỏng muối giã gạo bằng nước. Các bạn ở các vùng dân tộc miền núi thì có thể không lạ với cái hình ảnh này đúng không ạ? Mẹ Bảo Hân thì khi còn nhỏ xíu xíu á, mẹ Bảo Hân nghĩ là chỉ nhỏ như Bảo Hân thôi, thì cũng có nhìn thấy ở suối, ở nhà bà ngoại là có cái cối này. Nó giã ngày giã đêm. Thường thì buổi sáng bà ngoại sẽ mang gạo, mang thóc ra đây để cho vào đây. Và đến tối thì ra thì đã có được gạo để ăn rồi. Thóc này, ngô này, lúa này. Đó, mang ra đây. Đây chỉ là cái mô phỏng thôi. Nhưng nếu mà có nước thì mọi người sẽ thấy là nó thả nước vào đây và đổ xuống. Đây cũng là một con suối mô phỏng. Một con suối trên vùng cao. Thường thì họ cũng không để nước nhiều ở đây, nó chỉ có một chút xíu thôi. Dưới con suối này có một vài con cua nhỏ đấy các bạn nhé. Đây là ngôi nhà của người Hơ Mông lúc nãy mà chúng ta quay xem á. Nhưng mà mẹ Bảo Ân quay ở phía đằng trước mặt tổng thể của nó. Cái hàng rào làm hoàn toàn bằng tre. Tiếp đến chúng ta sẽ đến với ngôi nhà của người Tây Nguyên, nhà Rông. Cái ngôi nhà này thì trèo lên rất là cao và mẹ Bảo Hân thì rất là ngại trèo. Trèo lên thì dễ mà trèo xuống thì rất là sợ. Thành ra là lần nào đến thì cũng phải lấy hết can đảm mẹ Bảo Hân mới dám trèo lên. Nhưng mà khi xuống thì thường là bố Bảo Hân phải bế mẹ Bảo Hân xuống. Cho nên là lần này thì bố Bảo Hân nói là mẹ Bảo Hân quá nặng rồi và không giúp mẹ Bảo Hân trèo lên nữa. Đây là ngôi nhà dài. Hôm nay có một cái đoàn tham quan của các em học sinh rất là đông. Thành ra là mẹ Bảo Hân không lên nhà dài để quay cho mọi người xem được. Ở bên trong nhà dài này cũng khá là ấn tượng. Đây, cái nhà rông. Trèo lên thì rất dễ, nhưng sợ nhất là cái lúc đi xuống. Mẹ Bảo Hân xuống là rất là sợ. Đấy, mọi người thấy nó cao khủng khiếp. Ở bên trong mô phỏng cũng khá là chân thật luôn. Nhà rông của người Ba Na. Tiếp đấy, đây là một cái cây dao. Các bạn chắc là không lạ gì với cây dao, cây quỳnh dao đúng không ạ? Ngày xưa thì nhà Bảo Hân cũng, nhà ông bà ngoại của Bảo Hân có cái cây này. Dưới gốc thì có trồng một cây quỳnh. Nó leo lên cây dao. Đó, cây dao này có tác dụng làm thuốc rất tốt. Đây là mẹ Bảo Hân đã ra phía đằng sau của ngôi nhà của người dân tộc Kinh. Có một vườn thuốc nam rất là tuyệt vời ở đây. Đây là cây láng. Có rất nhiều các loại thuốc nam được trồng ở đây. Nhưng có lẽ là do cái sự chăm sóc cũng không được tốt lắm. Cho nên là chỉ có một số loại cây là có thể là đẹp thôi. Còn đâu thì nó cũng không được chăm sóc lắm thì phải. Nó bị dẹp. Và những các cái biển hiệu thì gần như là mọi người cũng không chăm sóc lắm nên nó cũng bị mất đi. Ví dụ như cây láng này không có biển hiệu. Cũng một hàng rào như một cái vườn xinh xinh á. Các bạn cũng có thể đưa con mình vào đây và chỉ cho con những các cái loại cây ở đây. Có khá nhiều các loại cây. Toàn là cây thuốc thôi. Ví dụ như đây là cây láng. Các bé mà ở vùng thành phố thì cái chuyện khám phá một cái cây lạ thì cũng rất là đáng đúng không ạ? Bạn Bảo Hân thì bạn ấy rất thích tham gia khám phá những cái cây như thế này. Xa xa kia là một cây khế. Đây là toàn cảnh ngôi nhà của vùng Bắc Bộ khi xưa. Ngôi nhà của người dân tộc Kinh ấy. Đây là ngôi nhà chắc là của vị địa chủ. Đây là mí lau ở phía sau của ngôi nhà trong vườn thuốc. Đó, bên ngoài thì có con đường đi rất giống cảnh thôn quê của đồng bằng Bắc Bộ khi xưa. Có một hàng rào hoa dâm bụt. Cái mía lau này thì nó có rất nhiều tác dụng.
trong Đông y, đúng không ạ? Hẹn cả nhà một video mẹ Bảo Ân sẽ chia sẻ về cái tác dụng tuyệt vời của bế lau trong Đông y. Phía xa xa đằng sau cây bế lau này chính là một cái mô hình về một con thuyền cổ. Nếu mà để vào bảo tàng dân tộc học chơi thì bạn sẽ phải đi mất một ngày thì mới đi hết được và khám phá hết được. Hôm nay thì mẹ Bảo Ân chỉ sơ qua một số địa điểm, chứ còn rất nhiều các địa điểm khác trong bảo tàng bạn có thể khám phá. Đây, tiếp đến là bạn sẽ đến với góc múa rối nước. Mua vé múa rối nước ở đây với giá vé là 90.000 đối với người lớn và 70.000 đối với trẻ con. Bạn sẽ được trải nghiệm một cái chương trình múa rối nước cực kỳ thú vị và tuyệt vời. Hôm nay thì mẹ Bảo Hân sơ qua một chút về cái bảo tàng dân tộc học Việt Nam. Mọi người có thể đưa con đến đây chơi vào những ngày cuối tuần, rất là ý nghĩa, có thể dạy cho bé được rất nhiều bài học hay. Chúc cả nhà xem video vui vẻ và đừng quên nhấn like để ủng hộ, nhấn share để chia sẻ và nhấn subscribe kênh để ủng hộ cho mẹ Bảo Hân nhé. Cảm ơn cả nhà.